Mình bị lừa đảo ở Malaysia, đừng để bạn là người tiếp theo. Trời ơi, cái này á chuyện thật mà như đùa luôn. Lừa đảo kiểu mới, mình với bạn mình đang đi trên đường đi làm về mà tím mặt luôn trời. Khi mà mình đang sinh sống và làm việc ở đây á thì mình còn phải lo về cái ví tiền của mình trên đường đi làm về nữa mọi người. Cái nạn lừa đảo này á, mình và bạn mình đã cùng nhau trải nghiệm mà hú cả hồn luôn. Nghe thì lạ đúng không? Cái chiêu trò lừa đảo mà mình với bạn mình đã gặp phải á, nó cũng không hẳn là quá mới, mà là nó mới có ở Malaysia một thời gian dạo gần đây. Nói chung là cái lừa đảo này thì nó bắt nguồn từ Thái Lan nha mọi người, và nó bắt đầu cũng có lan qua Việt Nam nữa. Mọi người á hãy ở lại hết cái video này. Tới đó thì các bạn sẽ tự nhiên thấy á, trời, lừa đảo á, sao mà nó dễ vậy, mà mình á còn có thể dễ trở thành nạn nhân của nó nữa. Và ghê hơn á là cái lừa đảo này nó diễn ra giữa ban ngày ban mặt ở ngoài đường phố luôn. Vô câu chuyện chính nha. Cái hôm đó là mình với bạn mình vừa mới được nhận lương và hai đứa đang đi te te trên đường về nhà. Thì mình với bạn mình đều là làm content moderator của ngành BPO ở Malaysia. Thì cái ngành này đơn giản á, là nó sẽ làm theo ca. Hôm đó thì mình và bạn mình đều là làm ca sáng, thì đương nhiên là 4 giờ tụi mình sẽ được tan làm. Thì mới có lương mà, cho nên là sẽ đi về với một cái tâm trạng vui vẻ, trong lòng nhẹ tên, nói chuyện phím với nhau các kiểu. Nói chung là mình sẽ để một cái sơ đồ lên trên đây để các bạn có thể hình dung được là cái con đường từ chỗ làm đi về nhà của tụi mình là bao xa nha. Các bạn thấy là cái con đường nó rất là ngắn đúng không? Thì lúc đó trên đường á, nói chung là cũng không có quá nhiều xe, thưa thôi. Tự nhiên hai đứa mình đi đến một cái góc, cái chỗ đó thì nó giống như là một cái bãi cỏ vậy á, thì không có cái xe nào nhiều chạy hết. Bình thường sẽ có đôi khi có đôi ba, một lắt nhắt một hai cái xe đậu ở đó. Thì tự nhiên á, hai đứa đang đi nói chuyện, có một cái xe màu trắng ập đến và mở cái cửa sổ xuống. Thì khi mà mở cửa sổ xuống á, có một cái ông nhìn khá là Ả Rập Xê Út và một cái bà cũng nhìn là khá là Ả Rập Xê Út. Thì mình không có biết hai người đó là quốc tịch gì nha. Nói chung là ăn mặc á thì có vẻ phong cách, có vẻ là cố gắng tỏ ra là mình có tiền, là người giàu sang. Thì tự nhiên lúc này hai ông bà đó ổng kéo cái cửa sổ xuống, rồi hai ông bà đó hỏi tụi mình là có biết nói tiếng Anh hay không. Thì vì hai đứa mình đâu có để ý đâu, cho nên là hai đứa mình quay qua gật đầu và trả lời là có, tụi tao biết nói tiếng Anh. Cái lúc này tự nhiên hai cái ông bà đó ổng mở cửa xe, ổng đi xuống. Hai đứa mình lúc đó là cũng hơi sợ sợ, nhưng mà cũng nói chung là hôm đó không có được tỉnh táo cho lắm, không biết tại sao. Thì hai ông bà đó ổng đi lại gần, rồi tự nhiên á hai ông bà hỏi mình là hai ông bà ấy vừa mới từ sân bay Kuala Lumpur đi đến chỗ này, thì hai ông bà ấy muốn đổi tiền của Arabic sang tiền ringgit của Malaysia, và hai ông bà ấy muốn biết là có một cái trạm đổi tiền nào hay không ở gần đây. Thì lúc đó mình mới chỉ cho hai ông bà đó là có một cái chỗ đổi tiền ở cái mall đó đằng sau. Thì cái mall đó là liên kết đến cái chỗ làm của tụi mình nha mọi người. Thì hai cái ông bà đó ok, xong rồi hai ông bà đó lại tiếp tục hỏi nữa là hai ông bà đó mới tới Malaysia, cho nên là hai ông bà đó không có biết là cái tiền của Malaysia nhìn như thế nào hết. Thì hai ông bà đó muốn được xem cái tờ tiền, xem là cái tiền thì nó sẽ nhìn ra như thế nào. Lúc đó mình cũng thấy lạ, tự nhiên đòi coi tiền của mình làm cái gì. Mà mình thì cũng không có tiền cash ở trong người, bởi vì mình sinh sống và làm việc ở đây, cho nên là công ty thì sẽ trả lương qua cái thẻ ngân hàng mà công ty tạo ra cho tụi mình. Rồi cao trào ở đây nè, mình nói với hai ông bà đó là tôi không có tiền. Cái hai ông bà đó hỏi mình là rồi mày có phải là người dân địa phương ở đây không. Thì cái lúc đó mình mới nói là không, tao là người nước ngoài nhưng mà tao làm việc ở đây. Xong cái hai ông bà đó lại hỏi mình là vậy mày không có tiền mặt hả. Cái thế là mình mới nói là tao không có tiền mặt. Xong rồi cái không biết là bị bỏ bùa hay như thế nào thì mình không biết, nhưng mà tự nhiên hai ông bà nói một hồi, mình với bạn mình hai đứa móc cái ví tiền ra hết. Mà được cái hai đứa nghèo xác xơ luôn, làm chi có tiền mặt ở trong người. Thì cái lúc này á, hai ông bà cứ đòi coi tiền hoài, không biết là làm như thế nào. Tự nhiên hai đứa không có tỉnh táo, mở cái ví tiền ra, mình mở cái ví tiền của mình ra cho ông bà coi cái tờ 1 ringgit. Thì cái tờ đó có trị giá thấp nhất ở Malaysia luôn, chắc đổi qua tiền Việt Nam bây giờ thì nó cỡ là 6.120 đồng. Thì hai ông bà đó tự nhiên vừa nhìn thấy cái tờ 1 ringgit của mình, cái mặt chê liền luôn mọi người. Tự nhiên cái mặt của hai ông bà kiểu như giống như cái thái độ như là chê mình nghèo sơ sát vậy á. Xong rồi cái hai ông bà tự nhiên đổ mục tiêu qua bạn mình. Hai ông bà hỏi bạn mình là mày có tờ 100 ringgit hay không. Thì cái tờ này là mệnh giá cao nhất ở Malaysia nha. Cái tự nhiên lúc đó mình thấy ngộ ngộ trong người, ủa làm chi mà mới tới đất nước Malaysia không có biết tiền ơi chi hết, muốn đổi tiền mà lại biết cái tờ tiền 100 ringgit, mà còn có vẻ có cái thái độ chê cái tờ tiền 1 ringgit của mình nữa. Nói chung lúc này thấy lạ thôi chứ chưa có la làng lên chi hết. Thì bạn mình cũng không có tiền luôn. Mình tưởng là lúc này hai ông bà đã bỏ đi ngang, nhưng mà không có phải. Tự nhiên hai ông bà nội đó chuyển qua tấn công thành muốn xem tiền Việt Nam. Mà đương nhiên mình cũng làm gì có tiền Việt Nam, bởi vì mình đang sinh sống và làm việc ở Malaysia một thời gian cũng khá là lâu rồi. Cái mình nói là tôi không có tiền Việt Nam trong người. Thì bởi vì trước đó là mình có mở cái ví tiền nhỏ xíu, mình đem cái ví tiền dạng như là cái đồ treo vô cái móc chìa khóa vậy á, thì cái đó nó mỏng lét là không có cái chi để giấu giếm mấy ông bả hết. Mấy ông bả cũng biết mình không có tiền Việt Nam thiệt, nên mấy ông bả tự nhiên tấn công bạn mình. Lúc này thì hai cái ông bà đó ập vào, cái bà kia thì cứ đứng nói chuyện với mình miết.
để tách mình ra khỏi bạn mình. Còn cái ông đó, ổng ập vô, tự nhiên ổng giằng co cái ví tiền của bạn mình một cách rất là khiếm nhã sỗ sàng luôn. Thì ổng đưa tay ổng lục lọi trong ví của bạn mình coi có tiền hay không. Bạn mình lúc này cũng sợ quá rồi, bạn mình cứ giằng co cái ví và ổng biết. Thì khi đó ổng thấy là bạn mình cũng chả có tiền Việt Nam luôn. Xong lúc này hai ông bà này tự nhiên ổng bả chán hay sao đó, nói chung trời Phật cũng độ tụi mình, tại tụi mình nghèo quá, nghèo cho nên được thương á mọi người. Tự nhiên cái hai ông bả đổi ý, hai ông bả quyết định ok bây giờ được rồi, tao coi tiền đủ rồi. Sau hai ông bả nhảy lên xe rồi giọt đi luôn. Mà cái lúc này hai đứa mình còn chưa có hoàn hồn nha, hai đứa mình vẫn còn lọ mọ nghi ngờ, nói chuyện với nhau các kiểu là ủa sao tự nhiên hai cái ông bà này làm gì mà ập vô rồi hỏi tiền ringgit, rồi hỏi tiền Việt Nam, rồi đòi đi đổi tiền á, mà chạy xe đi đâu mất hút, trong khi cái chỗ đổi tiền thì nó nằm ở sau lưng. Càng đi á thì tụi mình càng nghi ngờ ngợ trong người là hay là gặp lừa đảo không trời. Rồi khi mà về tới nhà, hai đứa tụi mình tự nhiên mạnh ai nấy lên TikTok, lên YouTube, lên Google điều tra những cái từ khóa như là xin coi tiền, đổi tiền, lừa đảo mới nhất, lừa đảo đổi tiền. Thì tự nhiên nó lòi ra một số những cái bài nói về cái nạn lừa đảo đòi xem tiền ở đất nước này, mà lừa người dân du lịch nha, rồi lừa những cái người nào mà đem cash trong người á, chứ không có lừa tiền thẻ. Rồi hiểu luôn, chính xác là hai đứa mình gặp lừa đảo. Lúc này á hai đứa mới tỉnh ra, tự nhiên hai đứa nói nhau là ủa sao tự nhiên cái lúc nãy hai đứa mình như là bị bỏ bùa vậy á, làm gì mà ai hỏi tiền hỏi gì cũng móc ra hết, đưa hết cho coi, không tỉnh táo. Mà có khi mình nghĩ á, là tụi mình cũng hên trong cái khoảnh khắc không tỉnh táo đó, vì tụi mình đâu có tỉnh đâu, thì nói gì tụi mình cũng ok hết. Trong cái khoảnh khắc mà mình nghi ngờ, mình cũng không có la lên luôn. Chứ thí dụ như á, mình nghĩ là nếu như cái lúc đó mình la lên là ủa sao ông biết tờ tiền 100 ringgit, có khi á ông mập đó ông quay qua ông mút sát mình, tại hai cái người đó mập ù luôn mọi người, kiểu như ú nu ú nần luôn. Mình nhìn chắc cái ông đó chắc cỡ 100 kg, còn cái bà đó chắc cũng 80-90 kg. Mà hai đứa mình á thì ốm như cây que, có khi hai ông bà ập vô bắt cóc tụi mình qua Campuchia luôn. Mà may á là tự nhiên không có bắt cóc tụi mình, mà đổi mục tiêu đối tượng nhảy lên cái xe rồi dù luôn. Hơn nữa là tụi mình còn tự nhiên nghi ngờ ra nhiều thứ lắm. Thứ nhất, làm chi không có biết tiền Malaysia mới tới mà biết tờ 1 ringgit là thấp, chê tờ 100 ringgit đòi xem tiền Việt Nam. Rồi ở đâu ra mới vừa đi từ sân bay tới mà có một cái ông bạn ngồi chở ở trên ghế đằng trước, hai người ngồi đằng sau lưng, mà ăn mặc đồ chi kỳ lạ lắm kìa, giống như kiểu hoàng gia Ả Rập Xê Út á, như cái kiểu mà cố tỏ ra là mình có tiền á. Hên á là cái hôm đó vừa mới nhận lương, chưa đi rút tiền, trong người không có đồng ma nào hết, nghèo quá cho nên được ông trời tha thứ. May mà tụi nó không có đùng hai đứa mình lên trên cái xe rồi chở hai đứa mình đi Campuchia bay bộ đồ lòng luôn. Đó có khi không đạt KPI chích điện mình thiệt luôn, chứ không phải là công ty chích điện mình nữa. Đó, tính lại đây là một cái video ngắn về cái trải nghiệm của mình trong việc bị lừa đảo ở Malaysia nha mọi người. Thôi cho nên là mình chia sẻ ngắn về cái câu chuyện này cho mọi người cùng cảnh giác. Tức là cái nạn lừa đảo xem tiền ở Thái Lan nó đã lan tràn sang Malaysia luôn rồi. Bạn nên nói chung là nên cẩn thận với những cái người nào mà tự nhiên ập vô hỏi có biết nói tiếng Anh không, rồi nhìn ăn mặc nhìn giống như là khả nghi á, thì tốt nhất thôi các bạn lơ luôn. Cái nạn lừa đảo này á, nó cũng lan sang Việt Nam luôn rồi, cho nên là các bạn cũng cẩn thận với cái ví tiền của các bạn luôn. Nói chung là ai á, tự nhiên ập vô hỏi đường, hỏi xem tiền, đòi coi ví, thì tốt nhất á, là các bạn giấu luôn, các bạn không trả lời. Biệt nếu như mấy cái người này á, mà mặc cái đồ nhìn giống như là cố tỏ ra mình giàu có thì các bạn bye luôn nha. Đó là cái trải nghiệm của mình, thì mình làm một cái video ngắn này để cảnh báo cho mọi người thôi. Nếu như mà có ai mà cũng đã từng trải qua cái nạn lừa đảo ở Malaysia hay là nạn lừa đảo ở bất kỳ cái quốc gia nào, thì các bạn có thể bình luận xuống bên dưới để mọi người cùng đề cao cảnh giác những cái âm mưu lừa đảo, để mọi người không có bị bay tiền, cũng như là an toàn cho bản thân tính mạng của mọi người nha. Nếu như mà các bạn thấy cái video này hữu ích thì các bạn hãy để lại cho mình một like, một share cũng như là một subscribe kênh. Thì mình thường xuyên làm video về công việc ở Malaysia như thế nào, và những cái video về đời sống thông thường của mình ở đây như thế nào, cũng như là chia sẻ một số những cái tips phỏng vấn hay là những cái mẹo trong cuộc sống, thì các bạn có thể follow cái kênh của mình. Bye bye mọi người.